Nếu châu Âu là một cánh cửa, thì chiếc bản lề đặt ở Ukraine chỉ xoay lệch nửa độ thôi là cả khung an ninh đã rít lên. Người đầu tiên gọi tên sự thật này không phải là chính trị gia Ukraine, mà là Zbigniew Brzezinski, cố vấn an ninh quốc gia Hoa Kỳ dưới thời Tổng thống Jimmy Carter. Ngay từ cuối thế kỷ 20, ông cảnh báo không có Ukraine, Nga khó giữ vai trò đế chế. Một câu nghe tưởng như lý thuyết, nhưng mỗi lần NATO bàn chuyện mở rộng, mỗi lần Moscow nhắc tới lằn ranh đỏ, điểm nhỏ ấy trên bản đồ lại rung lên như có gió. Tôi lần theo các mốc từ Hiến chương Đối tác đặc biệt 1997 đến Hội nghị thượng đỉnh NATO ở Bucharest 2008, rồi tới những phản ứng dọc biên giới và nhận ra đây không chỉ là chuyện quân sự mà là cuộc kéo co chiến lược giữa các ý thức hệ. Câu hỏi còn treo lơ lửng: khi chiếc bản lề kẹt, ai sẽ bôi dầu và ai sẽ đẩy mạnh tay hơn? Brzezinski từng gói cả thế giới trận quyền lực vào một ý ngắn gọn: Ukraine chính là chìa khóa để Nga còn giữ được dáng dấp đế chế. Với tôi, nghe qua tưởng phóng đại, nhưng khi nhìn vào bản đồ, logic hiện rõ. Ukraine nằm giữa tuyến phòng thủ phía Tây, là vùng đệm giữa NATO và Nga. Khi kế hết nghiêng về bên nào, cán cân an ninh châu Âu sẽ lập tức lệch theo. Thoạt nghe giống như một khẩu hiệu, nhưng mỗi lần NATO bàn mở rộng, tôi thấy ý tưởng ấy vận hành giống như công tắc bật tắt căng thẳng. Brzezinski không chỉ cổ vũ mở rộng NATO, ông còn vừa ủng hộ vừa cảnh báo. Mở rộng mà không quản trị rủi ro sẽ châm ngòi xung đột kéo dài. Từ góc nhìn Moscow, NATO áp sát là mối đe dọa sinh tồn. Từ góc nhìn Tây Âu, vùng đệm ổn định là cách quản trị giảm rủi ro. Hai ngôn ngữ khác nhau cho cùng một điểm trên bản đồ. Với tôi, điều thú vị là cùng một sự kiện, mỗi bên gắn một cảm xúc. Bên này là an ninh tập thể, bên kia là bao vây. Cảm xúc quyết định tốc độ leo thang. 1997, Ukraine ký hiệp chương đối tác đặc biệt với NATO. Sau cách mạng Cam 2004, hợp tác an ninh với Mỹ, EU tăng tốc. Rồi đến Bucharest 2008, các lãnh đạo NATO tuyên bố Ukraine sẽ gia nhập. Nhưng ngay lúc ấy, Đức và Pháp dẫm phanh. Quá sớm sẽ nguy hiểm. Câu chuyện giống như lái xe xuống dốc, người trước đạp ga, người sau kéo phanh. Cả đoàn xe nghe tiếng rít. Tôi tưởng tượng nếu có hành khách ngồi ghế sau, chắc chắn sẽ thắc mắc: thế rốt cuộc xe này đi đâu vậy? Lời hứa Bucharest mở cửa chính trị, nhưng không đi kèm lịch trình kỹ thuật, tạo khoảng trống kỳ vọng. Khoảng trống ấy nhanh chóng bị lấp bằng lực lượng. Nga tăng hiện diện dọc biên giới, Ukraine đứng giữa hai áp lực, tín hiệu từ phương Tây và sức ép quân sự từ phương Đông. Tôi nghe thấy sự lệch pha trong liên minh. Mỹ và Đông Âu muốn tiến, một số nước Tây Âu muốn trì. Lệch pha ấy chuyển thành rung chấn ở Kiev. Nếu liên minh là để an toàn hơn, thì vì sao có cánh cửa vừa mở ra đã biến thành cái bẫy tranh chấp? Brzezinski từng cảnh báo, nếu không kiểm soát được Ukraine, châu Âu sẽ có một điểm nóng đọng dai dẳng. Câu hỏi của tôi, đến bao giờ an ninh tập thể và lằn ranh đỏ chịu ngồi cùng bàn trước khi cánh cửa ấy kẹt cứng và chẳng bên nào chịu sửa bản lề? Nga dựng liên minh Á-Âu như đối trọng với EU, tìm cách giữ lại không gian ảnh hưởng cũ. Ukraine bị kẹt giữa hai lời hứa khác nhau, mở theo tiêu chuẩn phương Tây hay neo vào trật tự Á-Âu. Sau mỗi lần khủng hoảng, cả hai bên lại siết cam kết, khiến Ukraine trở thành phép thử dài hạn cho an ninh châu Âu. Từ quân sự, năng lượng, cấm vận cho đến bản sắc. Và tôi kết lại bằng một hình ảnh. Trong địa chính trị, đứng giữa không phải là an toàn, đứng giữa nghĩa là lúc nào cũng bị kéo về hai phía. Y người giữ cửa, chẳng bao giờ được nghỉ tay. Một câu nói có thể không thay đổi thế giới, nhưng nếu đúng chỗ sẽ thay đổi thế giới nhìn nhau. Với chiếc bản lề Ukraine, bài học tôi ghi vào sổ tay: trước khi xoay thêm 1 độ, hãy tính tiếng rít của cả cánh cửa. Và nếu muốn nghe thêm những câu chuyện lịch sử sôi dọi hiện tại, hãy nhấn đăng ký để gặp lại tôi vào tối thứ Bảy trong loạt Chính trị và Kinh tế.